Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nói về một chủ đề rất là hot và rất nhiều người đã đặt cho mình câu hỏi là tại sao mày không lấy một người chồng Ả Rập Xê Út hoặc đàn ông bên đấy đẹp trai và giàu có đến như vậy, tại sao mày không lấy chồng? Các chị sang giúp việc ở bên này cũng thế, rất nhiều chị trêu đùa nhau đó là kiếm một thằng Ả Rập mà lấy. Tuy nhiên thì việc lấy chồng Ả Rập Xê Út hoặc lấy chồng Trung Đông thì có dễ dàng và hào nhoáng như mọi người vẫn tưởng hay không? Thì hôm nay mình sẽ nói về 5 điểm cộng và 5 điểm trừ đối với việc kết hôn với người chồng Ả Rập Xê Út hoặc là Trung Đông nói chung. Thì điểm thứ nhất, đầu tiên thì mình sẽ nói về những điểm cộng hoặc những cái điểm mà mọi người nghĩ rằng nó rất là cuốn hút đối với việc lấy chồng Ả Rập Xê Út. Thì việc thứ nhất đó là con trai Ả Rập thì rất là đẹp trai. Mọi người đã nghe đến những câu chuyện mà anh Ả Rập Xê Út anh bị trục xuất vì quá đẹp trai, hoặc về những người đàn ông Ả Rập mà có dáng người cao này, sống mũi cao này, đôi mắt tròn, đôi mắt to và lông mi dài, và còn có những hàm râu quai nón rất là quyến rũ, rất lôi cuốn nữa. Thì quả thực là người đàn ông Ả Rập rất là đẹp trai và quyến rũ. Và điểm thứ hai là đàn ông Ả Rập thì khá là giàu có. Mọi người thường nói đến là đại gia Dubai này, hoặc là đại gia dầu mỏ này. Vì các nước Ả Rập và các nước Trung Đông thì là những nước giàu có về dầu mỏ, và hay mình còn hay gọi là vàng đen. Những người đàn ông giàu có thì những cái điều đó khiến cho nhiều người muốn lấy chồng Ả Rập Xê Út và người Trung Đông. Và bên cạnh đó thì điểm thứ ba đó là việc lấy chồng Ả Rập thì mình sẽ có được những của hồi môn. Của hồi môn theo tiếng Ả Rập gọi là mahar, thì đây là một điều bắt buộc trong cái thủ tục kết hôn tại Ả Rập Xê Út nói riêng và các nước Trung Đông nói chung. Thì khi người con gái kết hôn thì người con trai sẽ phải cung cấp cho người phụ nữ một cái khoản của hồi môn gọi là mahar, và cái khoản của hồi môn đó thì sẽ được viết trong cái hợp đồng hôn nhân, và thường là kể cả sau cái khoản của hồi môn đó sẽ thuộc về người phụ nữ, và giả sử sau này có ly hôn thì thường cái của hồi môn đó cũng dần như là một của riêng của người phụ nữ, và người phụ nữ được quyền lấy cái của hồi môn đó. Và điểm thứ tư đó là nhiều người thì nghĩ rằng là lấy chồng Ả Rập Xê Út hoặc chồng Trung Đông thì sẽ có quốc tịch Trung Đông này, và con cái sinh ra thì sẽ được hưởng quốc tịch Trung Đông này, và có được hưởng những cái quyền lợi từ chính phủ, ví dụ như khoản trợ cấp chính phủ từ việc bán dầu mỏ này, và con cái được đi học từ bậc tiểu học này, phổ thông, trung học, phổ thông hoàn toàn miễn phí, và rất nhiều những cái quyền lợi về y tế hoặc những quyền lợi chính sách xã hội khác của Ả Rập Xê Út và các nước Trung Đông. Thì đó là điểm thứ tư. Và điểm thứ năm đó là đàn ông Ả Rập thì không rượu chè cờ bạc, vì rượu là một thứ đồ uống cấm haram đối với người Ả Rập Xê Út và những người đạo hồi nói chung, và cờ bạc cũng hoàn toàn bị cấm nữa, và mại dâm thì bên này hoàn toàn không được phép. Vì vậy mà người đàn ông ở bên này thì nói chung là không rượu chè, không cờ bạc, không gái gú. Và trong kinh thánh Quran của đạo hồi thì nó có quy định rằng người đàn ông phải là người trụ cột của gia đình và phải là người chu cấp cho người phụ nữ và cho gia đình về những khoản chi tiêu. Người phụ nữ được quyền không đi làm. Đây là một quyền lợi đối với người phụ nữ ấy, là được quyền không đi làm. Nếu như người phụ nữ không muốn đi làm thì có thể ở nhà, và người đàn ông phải chu cấp cho cô ấy về những khoản chi tiêu mua sắm và tất cả những khoản chi tiêu sau này gia đình, và phải mua nhà, mua xe. Thì đó là cái điều bắt buộc đối với người đàn ông Ả Rập Xê Út trước khi kết hôn. Vậy đó là 5 điều mà mọi người thường yêu thích hoặc nghĩ rằng đó là một điểm cộng cho việc kết hôn đối với người đàn ông Ả Rập Xê Út hoặc là người Trung Đông. Đó là đẹp trai này, giàu có này, hồi môn này, và có quốc tịch, con cái được hưởng những quyền lợi từ chính phủ này, và người đàn ông Ả Rập thì khá là lãng mạn này, biết quan tâm chia sẻ này, dẫn vợ đi siêu thị này, hoặc đi du lịch này, hoặc không rượu chè cờ bạc, và là trụ cột trong gia đình, phải là chu cấp các khoản chi tiêu cho người phụ nữ này. Thì đó là những điểm cộng, 5 điểm cộng. Tuy nhiên bên cạnh đó thì có một số điều mà không phải ai cũng biết về việc kết hôn đối với người Ả Rập Xê Út và những người Trung Đông. Thì việc thứ nhất đó là không phải bất cứ một người đàn ông Ả Rập Xê Út nào cũng được phép lấy vợ nước ngoài. Trong luật pháp, trong luật hôn nhân của Ả Rập Xê Út về năm 1422, năm nay là năm 1441, tức là cách đây gần 20 năm, thì cái bộ luật này từ cái Bộ Nội vụ của Ả Rập Xê Út thì họ đã quy định rằng là những người mà làm
các chức là bộ trưởng này, hoặc các quan chức cấp cao này từ cấp bậc thứ 14, 15 trở lên này, hoặc là các nhà ngoại giao này, các nhà lãnh sự làm việc tại nước ngoài này, hoặc những người làm ở Bộ Quốc phòng này, Bộ An ninh này, các lực lượng vũ trang này, tình báo này, không được phép lấy chồng hoặc lấy vợ nước ngoài. Vậy là không phải bất cứ ai, không phải bất cứ người đàn ông Ả Rập Xê Út nào cũng được phép lấy vợ hoặc lấy chồng là người nước ngoài. Thì đó là điều thứ nhất này, mà không phải ai cũng biết về việc kết hôn đối với người Ả Rập. Điều thứ hai, đó là khi bạn lấy chồng Ả Rập hoặc lấy chồng Trung Đông thì chắc chắn một điều là bạn sẽ phải theo đạo Hồi. Bạn sẽ phải cải đạo theo đạo của họ. Vì phần lớn, gần như 100% các nước Ả Rập Xê Út, các nước Trung Đông theo đạo Hồi. Và khi lấy chồng lấy vợ, người chồng người vợ cũng sẽ phải theo tôn giáo của họ. Đối với một số người thì việc theo đạo, cải đạo thành đạo Hồi thì là một điều đơn giản. Nhưng đối với một số người thì nó không phải là điều dễ dàng. Tại vì việc theo đạo Hồi thì nó sẽ yêu cầu bạn về việc thực hiện một số nghi thức tôn giáo. Ví dụ như việc bạn phải thừa nhận, bạn phải tuyên thệ rằng là bạn là một người Hồi giáo, người Muslim và không có thánh, không có Chúa Trời nào khác ngoài Thánh Allah này. Và bạn sẽ phải thực hiện những nghi thức cầu nguyện, cầu nguyện 5 lần một ngày này, cầu nguyện tập trung vào ngày thứ 6 tại các nhà thờ Hồi giáo này. Và việc ăn chay, nhịn ăn và nhịn uống ban ngày vào tháng Ramadan này, và cái việc hành hương này và một số nghi thức tôn giáo khác nữa. Và ngoài ra thì phụ nữ Ả Rập thì sẽ phải phụ nữ mà khi lấy chồng Ả Rập, lấy chồng theo đạo Hồi thì bạn sẽ phải ăn mặc kín đáo và thường thì sẽ phải quàng kín khăn. Thực ra là đối với cái tôn giáo đạo Hồi thì họ quy định rằng là người phụ nữ phải ăn mặc che kín hết phần thân thể của mình và không để người đàn ông khác mà có thể nhìn thấy cơ thể của người phụ nữ. Như vậy là để bảo vệ người phụ nữ khỏi những cái nhìn xấu hoặc những cái ý định xấu từ người đàn ông khác. Và cái việc quy định này thì nó không quy định là hoàn toàn là bạn phải mặc bộ đồ đen như là cái bộ trang phục mà đen từ đầu đến chân, hoặc là quàng kín tóc, hoặc là che kín mặt như người phụ nữ Ả Rập Xê Út như các bạn vẫn thấy thường trên internet hoặc trên trang báo. Thì nó không quy định cái điều đó, họ chỉ quy định là che kín phần cơ thể thôi. Vì vậy mà một số người thuộc theo đạo Hồi của các nước khác, ví dụ Malaysia, Indonesia, thì họ vẫn ăn mặc, họ chỉ cần ăn mặc kín thôi, còn họ không nhất thiết phải mặc đồ đen. Họ có thể mặc trang phục, mặc quần dài, áo dài, hoặc là họ quàng khăn màu hồng hoặc là màu vàng hoặc bất cứ một cái màu sắc gì cũng được. Nhưng mà việc ăn mặc bắt buộc phải kín đáo và không để người đàn ông khác nhìn thấy phần cơ thể của mình, đó là một điều chắc chắn và sẽ có rất nhiều phần hạn chế đối với một số người, và một số người cảm thấy khó khăn trong việc ăn mặc kín đáo như vậy. Việc thứ ba, đó là cái việc đi làm. Thì trong cái luật hôn nhân hoặc là luật đạo Hồi thì họ không quy định rằng là người phụ nữ không được phép đi làm. Tuy nhiên, truyền thống và văn hóa phong tục của người Ả Rập Xê Út và những người Trung Đông nói chung thì thường họ nói rằng là người phụ nữ được quyền không đi làm. Và đó cũng là một cái gần như là bất lợi đối với những người phụ nữ mà muốn tự chủ, họ muốn đi làm ở bên ngoài. Thì đàn ông Ả Rập không phải bất cứ một người đàn ông nào cũng đồng ý cho người vợ của mình đi làm ở bên ngoài. Và từ cái việc mà nếu như bạn không đi làm và bạn ở nhà nội trợ chăm sóc con cái thôi thì bạn sẽ dẫn đến cái việc là bạn phải phụ thuộc vào chồng về mặt kinh tế này. Nếu như mà bạn muốn chi tiêu, mua sắm thì bạn sẽ phải xin chồng này. Hoặc là nếu như mà bạn muốn dành một cái khoản nào đó cho bố mẹ mình hoặc cho gia đình nhà vợ thì mình cũng sẽ phải tự bòn rút hoặc tự trích một cái phần chi tiêu của mình ra cho nhà vợ hoặc là xin người chồng. Và cái việc đi lại cũng thế. Ví dụ như Ả Rập Xê Út này thì người phụ nữ trước kia, bây giờ thì nó đã mở hơn rồi, nhưng phụ nữ trước kia thì là không được phép đi du lịch hoặc sang nước ngoài một mình, bắt buộc phải có người chồng đi cùng hoặc là người anh, người giám hộ đi cùng. Bây giờ thì họ được phép cởi mở hơn, người phụ nữ được phép đi du lịch một mình. Tuy nhiên thì không phải người chồng nào cũng cho phép người phụ nữ đi du lịch này, đi nước ngoài này, hoặc đi về nước vợ hoặc gia đình nhà vợ một mình cả. Thì đó là một điểm hạn chế. Như vậy là mình đã nói về 3 điểm hạn chế của việc lấy chồng Ả Rập Xê Út. Đó là không phải người đàn ông Ả Rập Xê Út nào cũng được phép lấy vợ nước ngoài này, và bạn bắt buộc phải theo đạo Hồi này, và bạn có những cái mặt hạn chế về việc đi làm ở bên ngoài hay chỉ ở nhà nội trợ này, và phụ thuộc vào người chồng nữa này. Và điểm thứ 5 là một điểm mà cái điểm này thì mình nghĩ là có thể
theo cái quan niệm, theo cái quan sát của cá nhân mình thôi, thì mình thấy rằng là người đàn ông Ả Rập khá là hay ghen. Tại vì sao mình nói như vậy? Tại vì có những trường hợp mà ví dụ như khách mà đến văn phòng của mình chẳng hạn, họ đi cùng với người vợ và họ không thích cái người vợ của họ ngồi ở phía reception, tức là bàn tiếp tân ở ngoài, mà họ yêu cầu một cái văn phòng, một cái phòng riêng để mà người vợ vào đó ngồi. Thì thường văn phòng mình có một cái phòng làm việc riêng, và thường nếu như mà đối với những người chồng như thế, với những gia đình mà họ đến cùng với người vợ ấy, thì thường là ông sếp của mình sẽ bảo người vợ bảo với người vị khách đó vào ngồi trong cái phòng làm việc của mình. Vì vậy mà thực ra người đàn ông Ả Rập khá là hay ghen, và họ thường không thích người phụ nữ của mình tiếp xúc hoặc là nói chuyện hoặc là xuất hiện hoặc thân mật với những người đàn ông khác, kể cả về những cái trong công việc cũng vậy. Nói về hay ghen thì thực ra thì đàn ông nước nào mà chả hay ghen, kể cả chồng Việt Nam mình cũng thế. Mình nghĩ là con trai Việt Nam mình cũng hay ghen chẳng hạn, cũng không thích người phụ nữ, người con gái của mình hoặc người yêu của mình, người vợ của mình nói chuyện với những người đàn ông khác hoặc thân mật với những người đàn ông khác. Tuy nhiên thì mình nghĩ là cái cấp độ hay ghen đối với người đàn ông Ả Rập Xê Út hoặc các nước Trung Đông thì nó sẽ ở cấp độ cao hơn, mà đối với một số người thì sẽ cảm thấy phiền hà về việc này. Vì cái văn hóa của họ, cái truyền thống của họ, khi bạn tưởng tượng rằng là bao nhiêu năm, từ ngàn đời nay rồi, khi mà người phụ nữ phải ăn mặc kín đáo, không được nói chuyện với những người đàn ông khác này, và từ cái bậc tiểu học thì con trai và con gái đã tách biệt ra học tại những cái trường riêng hoặc những khu vực cho nam và cho nữ riêng trong một trường học này. Và tất nhà hàng hoặc là những nhà hàng thì cũng có những cái bộ phận, nhưng có cái phần riêng, có cửa lối vào cho người đàn ông riêng và lối vào cho gia đình, có đi kèm với người phụ nữ và trẻ em riêng. Thì bạn tưởng tượng xem, hoặc kể cả như trong một gia đình, trong một nhà tại Ả Rập Xê Út thì thường nó sẽ có 2 phòng khách, ít nhất là 2 phòng khách. Một phòng khách cho đàn ông thì ngay cái lối cửa chính vào thì nó sẽ có đi vào phòng khách cho đàn ông, và có lối cửa phụ nữa, có một cửa phụ đi vào phòng khách cho những người phụ nữ hoặc những gia đình riêng. Thì bạn tưởng tượng sao là trong một cái xã hội, mà trong một cái gia đình, mà trong một gia đình họ đã phân ra phòng khách riêng cho nam và cho nữ, và trong cái xã hội khi mà nó có những cái mà gọi là nam nữ thụ thụ bất thân, hoặc là những cái tách biệt riêng, hoặc hạn chế cái việc giao tiếp hoặc thân mật giữa nam và nữ, thì chắc chắn là người đàn ông Ả Rập cũng không thích người phụ nữ của mình có tiếp xúc hoặc là quan hệ với những người đàn ông khác, có thân mật với những người đàn ông khác. Và họ thực sự là những người sẽ là hay ghen hoặc nổi cáu với bạn, như bạn nói chuyện với người đàn ông khác, hoặc là bạn quá thân mật với những người đàn ông khác mà không bao giờ có chuyện là khoác tay, hoặc là không bao giờ có chuyện bá vai bá cổ, hoặc là trêu đùa nhau như mình ở Việt Nam mình. Thì đấy là 5 điểm hạn chế đối với việc lấy chồng Ả Rập Xê Út. Vì vậy qua tất cả những cái điều này thì mọi người có nghĩ rằng là việc lấy chồng Ả Rập Xê Út, là lấy chồng Trung Đông là dễ dàng, hoặc là hào nhoáng, hoặc là vô cùng hấp dẫn như nhiều người vẫn thường nghĩ hay không? Mọi người thử cho ý kiến nhé.